Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Thì như cái clip trước các bạn cũng đã được nghe giới thiệu qua cái chiếc đèn diệt khuẩn MF01 Mini UVC này rồi. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cùng các bạn cách tạo cái buồng diệt khuẩn với lại cái cây đèn này. Đó, thì mình sử dụng hai cái. Đầu tiên là mình sử dụng cái hộp giấy này các bạn. Đó, cái hộp này nó khá thuận tiện thì chúng ta có thể gấp gọn vào hay là chúng ta để yên như thế này. Chúng ta cho vali khi đi du lịch, các bạn có thể để đồ ở bên trong. Khi nào cần dùng thì các bạn sẽ gắn cái đèn lên đây, rất là thuận tiện luôn. Còn ở nhà thì mình sẽ sử dụng cái thùng xốp này, nó rất là lớn thì cái khả năng chứa cái đồ bên trong để diệt khuẩn thì nó sẽ lâu hơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nha. Thì để làm cái này thì chúng ta sẽ cần một số cái công cụ như là khoan này hay là dao dọc giấy, và mình có sử dụng thêm cái giấy bạc thì để tăng cái hiệu quả, tránh là cái năng lượng bị hấp thụ vào cái giấy đó các bạn. Đó, các bạn có thể bỏ qua cái này cũng được. Rồi bây giờ thì mình sẽ làm, các bạn cùng xem nha. Đầu tiên thì mình sẽ đo cái kích thước ở cái đầu đèn này. Đó, sau đó thì mình sẽ đánh dấu ở trên cái này và khoan một lỗ. Bởi vì là nếu mà mình làm trên giấy hay thùng xốp đó thì đèn nó nóng, nó sẽ chảy cái xốp ra. Giấy thì không vấn đề, nhưng mà mình cẩn thận thì mình cứ làm thêm một tấm nhựa này để tránh nó bị chảy do quá nhiệt nha các bạn. Đó, đây là mình đã khoan xong cái lỗ rồi các bạn. Thì mình thường khoan rộng hơn một chút như này này. Sau đó mình sẽ sử dụng cái băng keo mình cuốn quanh đèn để cho nó tránh xước đèn nha các bạn. Đó, mình sẽ dán băng keo ở đây. Các bạn nhớ là dùng cái keo mà nó chịu nhiệt nhé, thì đèn nó sẽ tỏa ra cái hơi nóng. Đó, với lại cái băng keo là khi chúng ta bóc ra ấy, thì nó không bị cái vết băng keo ở trên, nó trông nó sẽ đẹp hơn. Đó, sau khi cuốn xong các bạn sẽ cho nó vào đây. Đấy, nó khít như thế này là ok rồi các bạn. Đó, nó tránh xước đèn của chúng ta. Đó, các bạn thấy không? Rất là ok. Bây giờ thì chúng ta sẽ khoét một lỗ ở trên cái thùng xốp để chúng ta cho cái đèn, cho cái tấm này lên nha. Tiếp theo là mình sẽ xử lý tới cái hộp cho các bạn. Cái hộp này nó có lợi thế là khi cần thì chúng ta có thể đựng đồ khác cũng được, mà không thì chúng ta có thể gấp gọn lại cũng rất là ok. Mình nhấc ra mình dán giấy bạc cho nó nhanh. Đó, thấy không, thuận tiện chưa? Đây, mình bỏ ra, mình dùng cái cuộn giấy bạc này mình dán nó vào. Đây là cái giấy bạc của mình. Đó, sau khi cắt xong thì mình sẽ dán nó vào đây. Nếu mà các bạn có cái băng dính hai mặt ấy thì nó đẹp hơn. Đây không biết mình vứt ở đâu, mình chưa tìm, lừa mình chưa tìm. Đó, sau khi đã bỏ khẩu trang này, điện thoại thì các bạn sẽ bấm 7 lần. Các bạn có thể bấm một lần thì các bạn sẽ phải canh giờ. Đó, bấm một lần thì các bạn sẽ phải canh giờ để tắt. Còn nếu như các bạn bấm 7 lần, thì các bạn sẽ không cần phải canh giờ. Chúng ta sẽ đi uống cà phê hay làm gì đó thì 10 phút sau đèn nó sẽ tự tắt. Lúc đó các bạn sẽ quay lại và khử khuẩn một cái thiết bị hay là cái món vật dụng khác. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn sẽ có thêm một cái lựa chọn rất là tuyệt vời để khử khuẩn trong cái mùa dịch bệnh này. Đặc biệt là khẩu trang y tế thì các bạn cũng khó mua được cái khẩu trang y tế, cũng như là giá thành của nó cũng hơi cao. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.